Chào các bạn đã quay lại với kênh Cô Ba Bình Dương. Hôm nay mình chia sẻ đến các bạn công thức thịt ngâm nước mắm mà mình ưng ý nhất. Rất dễ nhớ và dễ làm, thành phẩm lại thơm ngon hấp dẫn, bảo quản được rất lâu. Giảm lược bớt công đoạn không cần thiết thường được thực hiện ở đa số công thức, mà chính công đoạn đó là nguyên nhân gây ra nhược điểm cho thành phẩm. Ngày Tết mà có hũ thịt ngâm này thì rất tiện khi khách đến nhà, không mất thời gian chế biến mà vẫn có được món ngon. Ngày thường vẫn phù hợp cho bữa cơm hàng ngày nữa đó các bạn. Nào chúng ta cùng vào bếp thực hiện ngay nha. Mời các bạn tham khảo qua thành phần nguyên liệu rất đơn giản để thực hiện món này. Đầu tiên mình sẽ sơ chế nguyên liệu nha. Mình cắt lát 2 củ hành tím và thêm vài lát gừng nữa cho thơm ha. Tỏi thì mình cắt mỏng nó ra. Nếu tấp nhỏ hơn thì các bạn đập dập ra cũng được ha. Ngâm thịt phải có tỏi, ớt, tiêu cho thơm ha các bạn. Ớt này thì mình lấy cuốn ra. Nếu sử dụng ớt sừng các bạn cắt nó ra nha. Thịt này mình sẽ cắt ra từng miếng dày khoảng 5 đến 6 cm. Cỡ này là vừa nè các bạn. Mình cắt ra thành 3 miếng nha. Bây giờ mình sẽ rửa thịt nha. Cho nước vào thau nè. Cho vào 1 muỗng canh muối. Cho thêm 3 muỗng canh giấm. Khuấy đều cho tan. Sau đó chúng ta cho thịt vào rửa với hỗn hợp này cho sạch và bán đi mùi hôi của thịt đó. Dùng dao cạo phần da cho sạch. Sơ chế kỹ như vậy thì thành phẩm sẽ thơm ngon hơn đó các bạn. Xong rồi đem tất cả đi rửa lại với nước nha. Nếu thấy miếng thịt rời rạc như vậy, mình nên cột lại để thịt kết dính khi luộc. Thành phẩm sẽ đẹp mắt hơn nha các bạn. Miếng nào mà không bị rời thì mình khỏi cột cũng được ha. Xong rồi mình cho thịt vào nồi, cho nước vào ngập thịt. Cho 2 củ hành tím cắt lát và vài lát gừng cho thịt thơm ha. Mình sẽ luộc thịt này với lửa vừa đến khi mềm luôn. Dùng đũa xiên thử, thấy không còn ra nước hồng nữa là thịt đã chín. Thời gian luộc thì khoảng 20 đến 25 phút đó các bạn. Mình vớt thịt ra ngay nha. Không nên luộc quá lâu, thịt sẽ mềm và mất đi độ ngon. Và mình đem thịt rửa qua nước lạnh bình thường cho thật là sạch. Rồi mình tháo dây cột ra luôn nha. Ở giai đoạn này tuyệt đối không cho thịt vào nước đá hoặc cho vào tủ lạnh nha các bạn. Mình làm như vậy mỡ sẽ bám chặt vào thịt. Khi ngâm mắm, nước ngâm sẽ nổi ván mỡ nên không bảo quản được lâu đó các bạn. Các bạn xem nè, nhờ cột thịt trước nên khi luộc, phần thịt và da dính chặt lại với nhau, không bị rời ra. Xong rồi mình rửa thịt qua nước sôi một lần nữa để diệt khuẩn. Đồng thời nước nóng sẽ làm thịt dễ được rửa sạch lớp mỡ bám bên ngoài. Mình vớt ra và để đây hông quạt cho thịt thật khô ráo ha. Tiếp theo mình nấu hỗn hợp nước ngâm gồm có 200g đường nâu nè, 300g đường trắng, tổng cộng là 500g đó các bạn. Nếu có đường vàng các bạn sử dụng toàn bộ bằng đường vàng cho thành phẩm nó có màu đẹp ha. Kế tiếp cho 500ml nước mắm. Các bạn sử dụng nước mắm ngon nhất có thể tìm được là được ha. Mình dùng nước mắm 3 con cua này nè. Khuấy đều cho đường tan. Bật bếp với lửa nhỏ vừa đủ để hỗn hợp sôi lăn tăn thật nhẹ.
Hỗn hợp sôi nhẹ thì bọt rất ít, mình hớt bỏ ha. Sôi khoảng 5 phút thì các bạn tắt bếp luôn. Nấu với lửa nhỏ như vậy, nước mắm sẽ ít bọt và không bị trào ra. Đồng thời nước mắm không bị bay hơi quá nhiều, làm mất vị thơm đó các bạn. Chờ cho nước ngâm nguội bớt nhưng vẫn còn hơi ấm ấm thì mình cho lượng tỏi, ớt và tiêu xanh vào và chờ nguội hẳn rồi mới ngâm thịt nha các bạn. Tiếp theo mình cho thịt vào hũ đựng nè. Hũ cũng phải sạch sẽ và khô ráo nha. Chế nước ngâm vào. Tỏi, ớt và tiêu xanh các bạn cho vào luôn cho thơm ha. Nước ngâm phải ngập thịt nha các bạn. Mình dùng vài cây tăm tre cài lại để thịt không nổi lên ha. Đậy kín nắp và để nhiệt độ phòng, 2 ngày sau là dùng được rồi. Nếu muốn thịt thấm hơn các bạn để 4 ngày ha. Và đây là hũ thịt mình đã để 4 ngày rồi nè. Vừa mở nắp hũ nghe mùi thơm quá các bạn ơi. Nước ngâm rất trong và không nổi ván mỡ nha. Mình gấp ra cho các bạn xem nè. Màu thịt đẹp chứ nè. Mình xắt mỏng ra nha các bạn. Xắt miếng mỏng sẽ nhìn đẹp mắt và ăn cũng hấp dẫn hơn. Bây giờ mình trang trí ra đĩa cho đẹp mắt nè. Mình dùng thử nha. Thịt sau khi ngâm mắm, mỡ trong và hơi giòn. Phần nạc săn và dẻo, thơm mùi nước mắm đặc trưng, hòa cùng vị thơm của tỏi, ớt, tiêu xanh. Vị rất vừa ăn, không bị mặn đâu nha. Món này dùng kèm với củ cải, củ kiệu ngâm giấm đường, củ hành ngâm chua ngọt hoặc kim chi đều rất hợp. Ăn với cơm cũng ngon và dùng làm món nhắm thì rất tuyệt. Với công thức nấu nước ngâm này, các bạn để thịt được lâu hơn là công thức có nước và giấm. Lưu ý là không nên cho thịt vào tủ lạnh vì mỡ sẽ đông lại và nước mắm cũng mất đi hương vị thơm ngon. Các bạn cứ để nhiệt độ phòng, dùng được 15 đến 20 ngày. Không mở nắp hũ quá nhiều lần trong ngày, vi khuẩn sẽ xâm nhập làm thịt nhanh hư. Sau khi lấy thịt ra dùng, phần thừa không được bỏ trữ lại hũ để tránh vi khuẩn nha các bạn. Muốn thịt để lâu hơn, sau 4 ngày các bạn đổ phần nước ngâm ra và nấu sôi lại. Sau đó để thật nguội rồi cho vào hũ nha. Chúc các bạn thành công với món thịt heo ngâm mắm cho gia đình đón Tết nha. Nếu thích nhớ like và chia sẻ cho bạn bè cùng xem. Nhớ bấm đăng ký để xem nhiều video mới nhất. Các bạn cũng có thể truy cập website cobabinhdương.com để xem dưới dạng bài viết. Cảm ơn các bạn đã xem hết video. Chào tạm biệt và hẹn gặp lại các bạn trong video sau nha.